Mozambique, một quốc gia nằm ở phía đông nam châu Phi, nằm ven biển Ấn Độ Dương, có biên giới với Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Eswatini và Nam Phi. Mozambique là một quốc gia đa dạng với những cảnh đẹp tự nhiên đặc sắc và lịch sử, văn hóa phong phú. Quốc kỳ Mozambique là lá cờ có ba giải ngang theo thứ tự từ trên xuống là màu xanh lá, đen và vàng, ở giữa có viền trắng, phía cán cờ có hình tam giác màu đỏ. Màu xanh tượng trưng cho sự giàu có của đất nước màu trắng biểu thị hòa bình màu đen tượng trưng cho lục địa châu phi màu vàng tượng trưng cho khoáng sản của đất nước và màu đỏ tượng trưng cho cuộc đấu tranh giành độc lập trên tam giác đỏ có hình ảnh một khẩu súng trường gắn lưỡi lê bắt chéo với một chiếc cuốc trồng lên một cuốn sách đang mở súng trường tượng trưng tinh thần chiến đấu bảo vệ độc lập cuốn sách mở tượng trưng cho tầm quan trọng của giáo dục chiếc quốc tượng trưng cho nền nông nghiệp của đất nước và ngôi sao tượng trưng cho tinh thần đoàn kết quốc tế của người dân mozambique